Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món bún Thái chua cay. Món bún này thì làm rất là đơn giản, mà những ngày trời lạnh á, mình ăn hợp lắm luôn. Tại vì cái nước lèo nó chua, ngọt nè. Nếu thích ăn cay nhiều thì mình cho ớt, ăn kèm với lại hải sản như tôm, mực hoặc là chả cá. Rất là ngon luôn. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bún Thái chua cay này với Diễm nha. Để cho nước lèo của bún ngọt á, thì mình sẽ đi hầm nước xương trước. Ở đây Diễm có cái xương sụn này nè. Nếu mà mình không có thì mình có thể mua xương ống hoặc là xương heo bình thường cũng được. Những cái xương mà nó có thịt á, thì khi mà mình nấu sẽ ngọt hơn. Thì lượng xương cho công thức này mình cần á, là 1 kg nha. Xương mua về mình sẽ cắt nhỏ và mình không rửa ha. Mình lấy một cái nồi nước và mình cho vào 2 lít nước. 1 kg xương thì cho 2 lít nước. Và 6 gram muối là 2 muỗng cà phê á. Rồi mình sẽ nấu cho cái vần nước muối này nó sôi lên. Cái cách này thì Diễm được chị Lục Bát chia sẻ để làm sao cho giữ được cái dinh dưỡng của cái nước hầm xương đó. Nước thật là sôi thì mình mới cho xương vào và mình trần sơ qua. Đảo đều ha, và đợi nước sôi trở lại là mình vớt xương ra được. Xương hay thịt á, thì phần bên ngoài nó dơ thôi. Vì vậy mình làm cách này để cho cái phần ngoài của nó được sạch nè, giữ được cái dinh dưỡng và cái hương vị của thịt hay xương. Đổ ra rồi á, thì mình mới rửa lại ha. Mình rửa cho những cái chất xơ ở ngoài nó sạch đi. Rửa 1 hoặc 2 lần. Sau khi rửa sạch á, thì mình sẽ để ráo nước. Hoặc là mình có thể dùng khăn giấy nhà bếp hoặc là khăn nhà bếp đó. Mình lau lại cho xương nó khô ráo là mình có thể mang đi hầm nước được. Với cách làm này thì Diễm thấy cái nước xương nó vừa ngọt mà nó còn thơm nữa. Rồi bây giờ mình sẽ đi hầm để mình lấy cái nước xương. Bắt một cái nồi lên bếp á, Diễm cho vào 2 lít nước. Tiếp theo là 2 củ hành tây này, Diễm cân mỗi củ khoảng 120 gram. Và mình bật bếp lên á, mình sẽ nấu cho nước nó sủi tăm ha. Rồi mình cho xương vào. Thì tùy mình thích là mình ăn cái xương sau khi hầm xong hoặc là mình không dùng. Nếu mà mình không dùng cái xương á, thì lúc nước lạnh mình cho vào mình hầm cũng được. Còn nếu mà mình thích ăn cái xương á, thì mình sẽ để nước sủi tăm. Như vậy thì nó còn giữ được cái độ ngọt và dinh dưỡng nhiều hơn. Khi mà nước sôi á, thì mình sẽ hớt bọt ha. Mình nên đảo tí xíu, tại thường ở dưới nó cũng còn những cái bọt dơ đó. Hớt bọt sạch rồi á, thì mình sẽ lấy nắp mình đậy lại. Và mình chỉnh xuống cái lửa nhỏ nha. Giữ làm sao cho nước nó sôi nhẹ đó. Và mình hầm trong khoảng thời gian là 60 phút. Với cái sườn sụn này á, thì Diễm thấy hầm 60 phút thì cái nước lèo nó đã rất là ngọt và thịt nó cũng mềm. Sau 60 phút mình mở ra mình kiểm tra. Mình sẽ được cái nước hầm xương rất là thơm, trong vắt như vậy luôn. Để sang một bên ha. Bây giờ Diễm đi giới thiệu những cái hải sản mà mình sẽ ăn kèm chung với lại bún. Thì mình có thể ăn chung với mực nè, hoặc là tôm. Để cho cái nước lèo nó ngọt hơn thì mình nên dùng tôm còn vỏ và có luôn cái đầu đó. Mình sẽ cắt ngay giữa cái sống lưng tôm như vậy để mình lấy cái đường chỉ đen nó ra. Rồi mình giữ nguyên cái vỏ. Khi mà mình ăn thì mình sẽ dễ lột cái vỏ tôm ra hơn. Sau khi làm xong thì mình sẽ cắt bỏ bớt cái phần rau này ha. Những cái nguyên liệu gia vị để mình nêm vào nước lèo thì ở đây Diễm có là 10 gram gừng, là một cái củ nhỏ nhỏ như vậy. Tiếp theo là 15 gram riềng, không có cũng được nhưng có thì làm cho nước lèo nó ngọt, nó thơm hơn. 20 gram tỏi ha, thì mình canh như vậy nếu mình không có cân. 40 gram hành tím, mình nên dùng hành tím củ nhỏ sẽ thơm hơn. Khoảng 10 cái lá chanh thường mình mua một túi rất là to thì mình cứ mua về mình cất tủ đông đá đó, khi làm thì mình lấy ra. 80 gram sả thì nó khoảng 4 cây như vậy. Riềng á, mình sẽ cắt thành từng lát, nó có độ dày khoảng từ 0,5 cho tới 1 cm. Gừng cũng vậy nha, gừng thì rửa sạch giữ luôn cái vỏ. Hành tím thì mình cắt ra làm đôi, sả thì mình đập cho nó dập. Tỏi cũng vậy luôn nha. Về cái lá chanh á, thì mình sẽ xé, mình bỏ cái cuống nó đi, giúp cho khi nấu nó thơm hơn và nó sẽ không có cái vị đắng. Để cho cái nước lèo nó có cái vị chua thì mình sẽ dùng me. Ở đây Diễm có 50 gram nha. Và mình sẽ nấu 100 ml nước sôi á, mình cho vào để mình khuấy cái me này ra cho nó tan.
Nếu mà mình không có me thì mình cũng có thể dùng chanh, nhưng mà chanh thì mình sẽ nêm vào lúc cuối cùng để tránh cho cái nước lèo nó bị đắng. Bắt cái nồi lên bếp Diễm cho vào 2 muỗng canh dầu ăn, và mình lấy khoảng 2 cái tép tỏi đập dập mình cho vào, mình khử cho dầu nó thơm. Khi mà mình thấy tỏi nó sôi lên như vậy nha, và nó thơm đừng có để cho nó vàng, thì Diễm hạ xuống lửa trung bình và Diễm cho vào đây 50g cà chua puree. Đây là cái hộp cà chua mà Diễm dùng nè, Diễm mua ở trong mini cái màu đỏ rất là đẹp luôn. Như vậy thì giúp cho cái màu nước lèo lên màu tự nhiên đó. Và mình sẽ xào ở cái lửa trung bình cho tới khi mà mình thấy cái dầu nó chuyển sang cái màu vàng. Là như vậy thì mình lấy cái nước hầm xương hồi nãy đó mình cho vào thì Diễm lọc lại như vậy. Cái xương mà nấu xong rồi Diễm sẽ để dành để Diễm làm cái món mặn mà Diễm cũng đã có chia sẻ rồi, để mình ăn chung với cơm đó. Rồi mình cho hết những cái nguyên liệu sả nè, hành, lá chanh, tỏi, gừng riềng vào luôn nha. Trộn lên cho đều tí xíu. Và để tăng thêm hương vị cho cái nước lèo đó thì mình sẽ có 25g tương ớt của Thái Lan. Đây là cái hũ tương ớt nè. Nếu mà mình không có thì mình không cho cũng được, có thì ra cái vị nó sẽ đúng hơn ha. Nếu mà mình ăn cay thì mình sẽ cho thêm ớt cay vào nha. Diễm thì Diễm để ớt cay riêng. Rồi mình lấy cái me đó mình cho vào, và mình sẽ lọc hết cái phần me này vào trong cái nước lèo luôn. Thì Diễm canh cái lượng này thì Diễm thấy cái vị chua nó rất là vừa. Đó, mình lọc cho nó sạch như vậy ha. Sau khi cho me xong thì bây giờ mình nêm nếm. Về muối thì Diễm sẽ cho là 12g. Cái đong đo bằng muỗng cà phê thì Diễm ghi ở phần miêu tả video. 15g đường phèn. Và mình khuấy cho cái đường phèn rồi nó tan và cái nước lèo này nó sôi trở lại. Thì mình sẽ lấy những cái hải sản mình cho vào như tôm, mực và mình luộc cho nó chín luôn. Nếu mà mình không có đường phèn thì mình nêm đường cát thường vẫn được, thì mình bớt lại tí xíu ha. Khi nước sôi nó có bọt thì mình hớt cái phần bọt này cho sạch. Và Diễm sẽ cho mực vào luộc trước. Tại mình ăn ở nhà đó nên mà mình cho trực tiếp vào trong cái nước lèo mình luộc luôn. Còn nếu mà mình bán, mình kinh doanh để cho cái mực nó trắng hơn thì mình cho vào cái nước hầm xương mình luộc Còn cái này thì luộc nhanh nên Diễm cho vào đây thì cái mực có thể nó hơi bị màu vàng tí xíu. Mực luộc rất là nhanh nha. Khi mà mình thấy mực nó săn, nó cứng lại thì mình vớt ra. Đừng có luộc lâu quá thì nó sẽ bị dai. Mình luộc vừa chín tới thì lúc mà nước lèo mình ăn mình chan vào nóng là mực nó săn lại là ngon nhất. Tôm mình luộc nguyên con như vậy thì nó sẽ lâu hơn là mình luộc cái tôm mà mình lột vỏ rồi khi mà mình luộc mình thấy cái con tôm nó cong lại là nó chín. Tùy con tôm nó to hay nhỏ thì thường một tô bún là mình cho khoảng 2 con tôm. Sau khi luộc tôm với mực xong rồi thì mình sẽ nếm lại cái nước lèo Nếm để mình nêm cho nó vừa ăn. Thì Diễm sẽ cho thêm vào đây là 2g muối, là 1/3 muỗng cà phê nè. 2 muỗng cà phê đường phèn. Cái nước lèo này nó sẽ có cái vị chua ngọt, vì vậy mình nên nêm đường nhiều tí xíu. 8g bột nêm gà. Nếu mà mình không thích thì mình không cho bột nêm gà cũng được. Rau thơm để cho lên trên thì mình sẽ sử dụng ngò gai, và mình cắt cái ngò gai này ra cho nó nhỏ Tiếp theo thì Diễm sẽ có thêm hành lá, và mình cũng cắt hành lá ra nhỏ luôn. Hành lá sau khi cắt xong thì mình sẽ cho vào chung với lại ngò gai, mình trộn lên cho thật là đều. Khi mà múc tô bún xong thì mình sẽ nêm cái rau gia vị này lên trên. Rau ăn kèm thì mình sẽ có giá nè và rau muống. Rau muống thực ra là mình sẽ lặt bỏ cái lá, mình chỉ lấy cái cọng thôi. Nhưng mà Diễm giữ nguyên cái lá luôn, tại vì cái lá ăn nó cũng bổ. Và Diễm có ớt, thì như Diễm nói đó, nếu mà mình ăn cay nhiều thì mình cho ớt trực tiếp vào trong cái nước lèo luôn. Còn nếu mà không ăn cay nhiều với Diễm nấu cho Victor ăn thì Diễm để ớt riêng, mình ăn mình nêm vô sau. Ngoài tôm và mực nè thì mình có thể ăn kèm chung với lại chả cá. Cái này là chả cá của Thái Lan Diễm mua sẵn. Nếu mà mình muốn mình tự làm chả cá, công thức Diễm có chia sẻ rồi, cũng rất là ngon. Bún thì mình nên sử dụng bún sợi to to tí xíu bún sợi nhuyễn vẫn được nha.
Với cái công thức này á, ngoài mình có thể múc ra thành từng tô riêng như vậy, hoặc là mình ăn như lẩu cũng rất là ngon nha. Khi ăn á, thì mình sẽ xếp tôm nè, mực và chả cá lên. Sau đó mình sẽ cho thêm tí xíu nước mắm, mình không nêm nước mắm vào trong nước lèo. Nêm như vậy thì cái nước lèo á, mì ăn á, nó sẽ thơm hơn, nó đậm đà hơn. Rau muống và giá thì mình cho vào trong nước sôi, mình trần sơ qua ha, rồi mình cho vào trong tô bún. Nước lèo á, khi mà mình nêm nếm xong á, mình có thể lọc lại, thì lúc mà mình múc á, nó dễ dàng hơn, nó không có bị dính hành tỏi còn lợn cợn bên trong đó. Diễm á, thì Diễm múc ra như vậy luôn. Nước lèo rất là thơm và cái vị ngọt từ hải sản nè, nước hầm xương, cộng thêm vị chua của me nè, chút ớt cay cay, hấp dẫn lắm luôn. Và khi ăn á, để chấm với hải sản á, thì mình có thể pha tí xíu nước mắm nè. Thì cái liều lượng á, là khoảng 1 muỗng canh nước mắm ha. Và mình lấy cái tương ớt của Thái Lan đó, mình cho vào khoảng 1 muỗng cà phê. Khuấy ra cho thật là đều. Và mình sẽ cắt một tí xíu chanh á, mình nặn lên trên. Vậy là mình được cái chén nước chấm để mình chấm với những cái nguyên liệu ăn kèm, ngon lắm. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em có được những tô bún thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.